Mỗi cây là 5W. Và đây là những cái rắc kết nối. Ở đây mình có lắp thêm một cái màn cộng hưởng để báo âm thanh nó chất lượng hơn nhé. Và phiên bản này mình sẽ sử dụng đặc biệt hơn, mình sẽ sử dụng viên pin Lipo có dung lượng là 5000 mAh, đỡ phải đấu nối nhiều mà dung lượng nó cao nhé. Và đây có một chiếc công tắc để bật tắt và một bóng đèn lúc nữa mình nối thêm ra ngoài để làm bóng báo. Và phiên bản này mình sẽ tiếp tục sử dụng cái tổng số của máy này để làm vỏ. Lúc đầu mình định làm một cái vỏ bằng gỗ thôi, nhưng mà do cái loa này nhìn nó hơi nhỏ nên mình sẽ làm một cái tốt cho nó vẫn nhỏ gọn mà chất lượng âm thanh lại hay nhé. Ok, sử dụng tổng số của mình có độ dài là 2 mm.
Ok, ở cái phiên bản này thì mình làm nó khác hoàn toàn với các phiên bản trước nhé. Mình làm một cái hộp riêng cho cái phần loa này để nó thu nhỏ diện tích lại, thì cái màng cộng hưởng này nó sẽ hoạt động tốt nhất có thể nhé. Vì diện tích càng nhỏ thì cái màng này nó có ra không khí để nó đọc tốt nhất. Thì ở đây là mình đã vị trí hết rồi. Ở trên này là con led thông báo, thì mình sẽ câu dây ra con led ở trên này. Trên cái mảnh này có con led này, các bạn câu dây ra nhé. Và cái này thì mình đã gắn ký rồi. Còn cái phần ngoài này thì không cần ký được, tại vì cái hộp này mình đã làm riêng trong hộp riêng rồi. Bây giờ mình sẽ gắn mạch vào đây. pin nó gần đây quá nên đặt cái mạch xa ngoài đây quá nên cái dây điện nó hơi căng, nhưng mà vẫn cắm được vào máy con. Về cái phần nguồn thì có một rác nguồn này do mình đấu vào đầu của pin. Đây cứ dương là một dây dương của pin đi ra và
toàn với các phiên bản trước nhé. Vì cái loa này giá nó gần như là gấp 3 lần cái phiên bản trước luôn. Thì ở đây mình đã thiết kế theo kiểu mới là mình làm hai cái ngăn ra nhé. Một ngăn là riêng cho loa này để cho không khí không bị thoát ra ngoài này, và nó kín để cái màn cộng hưởng nó hoạt động tốt nhất có thể. Và phía sau và chỗ này mình có kèm giấy ở trong rồi, rất là chắc tay luôn các bạn. Ở phía sau có một cái công tắc và một dây sạc. Thì bây giờ mình sẽ test làm các bạn xem nhé. Mình sẽ sử dụng một sáng điện thoại mình. Khi cắm sạc sẽ có một bóng led báo màu đỏ bên trong, khi nào sạc đầy nó sẽ chuyển sang màu xanh. Cho nó chất các bạn. Đây là cái phiên bản trước này, nó nhỏ hơn nhưng mà mình nghĩ âm thanh là sẽ to hơn nhé. Vì cái phiên bản trước loa nó rẻ mà, cái loa này có 3W, 4 ohm 3W thôi, còn cái loa lần này là 5W luôn nhé. Và cái mình nghĩ màn cộng hưởng đập tốt hơn đấy, và cái phiên bản này cầm nhỏ gọn nhìn đẹp hơn này. Ok, và đây là tên của cái loa này.